Xin chào, tụi mình On The Mars đã trở lại rồi đây. Chỉ còn vài tuần nữa thôi là Tết rồi mọi người nhỉ. Nhanh thật đấy. Vậy mà chiếc vlog mới này của tụi mình vẫn là cừu chạy câu. Lý do thì cũng không có gì lắm, chỉ là do cừu chạy câu quá đẹp và rộng, nên tụi mình quyết định mua vé quay trở lại cừu chạy câu và ở thêm nguyên một ngày nữa để khám phá cho đã. Hôm nay là chủ nhật nên lượng người đổ về đông hơn hẳn. Hôm nay hãy cùng tụi mình khám phá cung phía bên tay trái của cừu chạy câu nha. Xe buýt chạy một mạch tới điểm cuối là hồ Tiễn Trúc, hay tên tiếng Anh của nó là Arrow Bamboo Lake. Trời còn tờ mờ sáng, nắng còn chưa rọi vào thung lũng nữa. Mấy chú vịt này dậy sớm ghê không? Mặt hồ buổi sớm mùa đông trải một lớp sương, trông ảo diệu gì đâu. Tụi mình khá là tò mò vì sao hồ lại có cái tên lạ như vậy, hồ Tiễn Trúc. Theo như thông tin tụi mình tìm được thì trên bờ hồ có những rặng trúc linh sam thẳng đứng, soi bóng xuống mặt hồ như mũi tên tre. Thế nên người ta mới đặt cho hồ cái tên như vậy. Nghe cũng hợp lý à. Tụi mình nhớ trời lúc đó chỉ khoảng 1 hay 2 độ gì đó thôi, cũng không phải là quá thấp. Nhưng chắc do độ ẩm cao nên khá là lạnh, thở ra cả khói trắng luôn nè. Khoảnh khắc những tia nắng đầu tiên rọi vào hồ, tụi mình như đứng hình luôn vì quá là kỳ diệu. Len lỏi theo con đường lát gỗ, tụi mình lạc vào một rừng cây khô đóng băng. Tiến sâu hơn một chút là thác nước hồ Tiễn Trúc, địa điểm có lẽ là ấn tượng nhất ở cừu chạy câu vào mùa đông theo cá nhân tụi mình. Đó là một thác nước không quá đồ sộ, nhưng khung cảnh băng phủ giữa dòng nước đổ qua vách đá, xung quanh cây cối phủ giá trải dài một góc. Nhìn nó châu Á, nó châu Âu, nó thần tiên mà nó Frozen gì đâu á. Thực sự rất khó để diễn tả cảm xúc của tụi mình lúc đó, như kiểu bị mê hoặc luôn vậy. Cứ tha thẩn loanh quanh ngắm chiếc thác này mãi, chẳng muốn rời đi. Lên xe buýt di chuyển tới địa điểm tiếp theo,
Tụi mình dừng lại tại hồ nước có lẽ là nổi tiếng nhất tại Cửu Trại Câu, hồ Ngũ Hoa. Quả thực, hồ Ngũ Hoa rất đẹp. Nước hồ trong và xanh đến bất ngờ, nhìn như pha lê vậy. Trong hồ có chứa hàm lượng cao chất canxi carbonate cùng nhiều loại thực vật thủy sinh, khiến cho màu sắc của nước lúc nào cũng trong suốt như pha lê. Khi ánh sáng mặt trời phản chiếu xuống nước, có một số khoáng chất có nồng độ cao biến đổi, tạo nên nhiều màu sắc khác nhau như là ngọc bích, xanh lá cây hay là vàng nhạt. Sở dĩ hồ này có tên là Ngũ Hoa vì khi nhìn xuống mặt hồ lúc nào cũng có 5 màu sắc khác nhau xuất hiện. Có thể thấy bất cứ lúc nào cũng giống như một khu vườn tràn ngập hoa vậy. Tụi mình nghe nói trong hồ còn có cả dái cá, nhưng mà tìm mãi chẳng thấy con nào cả. Tiếc ghê. Lượng người đổ về hồ Ngũ Hoa thực sự rất đông. Lúc đó tụi mình phải rất cố gắng mới có thể tìm được một góc để chụp hình và quay phim mà không dính người. Mùa thấp điểm đã như thế này rồi thì không biết mùa cao điểm, mùa thu sẽ như thế nào nữa đây. Tạm lót dạ bằng chiếc lạp xưởng này rồi tiếp tục di chuyển thôi nào. Địa điểm tiếp theo mà tụi mình đi qua là thác nước Trân Châu. Nước từ hồ Trân Châu đổ xuống một mỏm đá thoải màu vàng, tạo thành một thác nước có dạng bậc thang, nhìn cũng khá là lạ mắt. Trên đường đi tụi mình cũng liên tục phải trầm trồ vì nước chỗ nào cũng trong quá là trong. Quay trở lại bến xe Nô Rừ Lảng, tụi mình đi ngang qua một quầy lưu niệm chỉ toàn gấu trúc, rất đáng yêu. Giờ thì tụi mình sẽ bắt xe buýt để quay trở lại hồ Trường Hải. Hôm trước vì không biết nên tụi mình chưa kịp khám phá hồ nước này nữa. Hôm nay trời nắng đẹp nên hồ lại mang một vẻ đẹp và màu sắc khác hẳn ngày tuyết rơi hôm trước. Tụi mình men theo dòng người xuống gần với hồ hơn. Dưới nắng, màu xanh biếc của hồ hiện ra rõ mồn một, mê gì đâu. Hồ Trường Hải là hồ lớn nhất trong Cửu Trại Câu, nằm ở độ cao 3.060m so với mực nước biển. Hồ có diện tích lên tới 930 km². Hồ nằm giữa một thung lũng, dòng nước len lỏi giữa những dãy núi cao vút, tuyết phủ, trông vô cùng hùng vĩ. Càng về gần bờ, màu xanh của hồ lại nhạt dần, trong vắt, ánh nắng phản chiếu lấp lánh rực rỡ. Trên đường quay trở ra, cảnh đẹp trên đường lại khiến tụi mình đứng ngồi không yên. Vậy là quyết định xuống xe đi bộ, cũng là để khám phá nốt những nơi chưa kịp đi. Tụi mình tản bộ qua rất nhiều hồ nước, nhưng cũng không biết tên. Sao mà nước lại có thể trong xanh đến thế nhỉ? Dưới cái nắng nhẹ trong thời tiết lạnh của mùa đông, mọi cảnh vật đều trở nên trong trẻo hơn thì phải. Để nói một chút về Cửu Trại Câu,
thì nơi đây đã được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới vào năm 1992 và trở thành khu dự trữ sinh quyền thế giới vào năm 1997. Cảnh đẹp là vậy, nhưng Cửu Trại Câu cũng từng bị tàn phá nặng nề bởi một trận động đất vào năm 2017 và mới mở cửa trở lại cho du khách vào năm 2019 thôi. Tụi mình nghe nói trước động đất, Cửu Trại Câu còn đẹp gấp nhiều lần. Nghĩ lại cũng hơi tiếc vì đã không tới đây sớm hơn. Đây là hồ rồng ngủ nè. Trong hồ có một dải đá dài, nhìn giống như một con rồng đang nằm ngủ. Thế nên người ta đặt tên luôn cho nó là rồng ngủ. Nhìn không rõ lắm nhỉ? Nếu trong Cửu Trại Câu không cấm flycam thì tụi mình đã bay để quay rõ hơn cho mọi người cùng nhìn rồi. Lá cây cuối mùa khô rang, đổi màu vàng cam khiến cho cả cung đường càng thêm rực rỡ. Càng về chiều, dòng người đi bộ ra phía cổng ngày một đông. Tụi mình lang thang thì bắt gặp một cánh đồng cỏ cháy đầy thơ mộng. Hai bên là những hàng cỏ cháy vàng óng, chảy ở giữa một dòng suối trong veo mát lành. Gió chiều thổi qua làm lay động đám cỏ lau xào xạc. Nắng chiều rọi xuống mặt nước tạo nên thứ ánh sáng đầy mê hoặc. Cảnh tượng không khác gì một bức tranh nghệ thuật cả. Ngày thứ hai ở Cửu Trại Câu của tụi mình kết thúc với khung cảnh như vậy. Bảo sao mà không lưu luyến cơ chứ. Rời Cửu Trại Câu, tụi mình quay trở lại làng Bành Phong và ăn tối luôn. Nay tụi mình đổi qua ăn mì ở một tiệm sát khách sạn. Quán nho nhỏ, chỉ có một chú đầu bếp và một dì phục vụ thôi. Tụi mình gọi một mì nấm và một mì bò. Nước dùng thanh chứ không dầu mỡ, đúng khẩu vị tụi mình luôn. Chỉ có điều là hơi ít thịt thôi. Cũng phải vì một bát chỉ có 18 hay 20 tệ gì đó thôi mà. 6 giờ sáng ngày hôm sau, tụi mình bắt xe buýt từ khách sạn để di chuyển ra ga tàu cao tốc Hoàng Long Cửu Trại. Chuyến tàu trở lại thành đô của tụi mình xuất phát lúc 9 giờ sáng. Có rất nhiều người cũng đang chờ đi chuyến tàu này. Bên ngoài cửa sổ tàu, tụi mình thấy rất nhiều màu vàng và đỏ của cây cối mùa thu. Thành đô có độ cao thấp hơn nên mùa thu cũng nán lại khá lâu. Tới thành đô rồi, tụi mình di chuyển về khách sạn rồi bắt taxi đi ngắm mùa thu thành đô luôn. Hồi ngồi xe buýt lên Hoàng Long, tụi mình may mắn gặp được một người bạn người Trung Quốc sống ở thành đô lại còn biết nói tiếng Anh. Chính bạn ý là người đã giới thiệu cho tụi mình con đường ngân hạnh rực rỡ ngay giữa lòng thành phố này đây. Nếu bắt đi, mọi người chỉ cần nhập Yin Sinh Road, tức phố Ngân Hạnh, là tài xế sẽ chở tới tận nơi luôn nhé. Con phố đang vào độ chín nhất và đẹp nhất, vàng rực cả một góc phố dài.
Hôm nay tụi mình đi vào buổi chiều nên con phố chật ních người. Khắp mọi ngóc ngách đều có người đứng chụp hình hoặc là ngồi cà phê, trà sữa. Thi thoảng lại gặp mấy chú chó hay mèo được chủ dắt đi dạo phố như thế này nữa. Yêu lắm. Một quán trà sữa nướng dưới hàng cây ngân hạnh rụng lá. Trà sữa nướng cũng rất được ưa chuộng ở Vân Nam và Tứ Xuyên. Nó giống như văn hóa trà đá ở Hà Nội vậy. Mấy cụ già cũng ngồi phơi nắng trò chuyện với nhau. Trời ơi, hai chú mèo được chủ cho ngồi xe nôi đẩy đi chơi phố này. Ngoài ngân hạnh thì ở một góc phố khác còn có một hàng thủy sam lá đang chuyển đỏ nữa. Cái màu quện với màu trời xanh, nó hợp gì đâu. Tối hôm đó, tụi mình tới ăn lẩu tại một trong những chuỗi nhà hàng lẩu khá nổi tiếng trên khắp Trung Quốc, Shẩu Long Can. Không gian bên trong đậm chất truyền thống Trung Hoa, rộng rãi và cực ấm cúng. Tụi mình gọi một nồi lẩu 3 ngăn cho 5 người, một vị nấm, một vị cà chua và một vị lẩu cay xé lưỡi. Các món thịt và đồ nhúng lẩu rất đa dạng và nhìn cực chất lượng, không hề độn rau hay đá ở dưới đâu nha. Ăn no nê căng hết cả bụng mà mỗi người chỉ hết tầm 100 tệ thôi, quá ư là hợp lý. Ăn lẩu xong là tụi mình quay sang món trà sữa. Đây là tiệm trà sữa Cha Panda, thương hiệu nổi tiếng của vùng Tứ Xuyên. Order trà sữa size to đùng uống cho thỏa mấy ngày qua. Hôm sau tụi mình dậy thật sớm, quay trở lại phố Ngân Hạnh để tránh đám đông. Buổi sáng nên con đường vắng tanh, chưa có ai cả. Tụi mình tha hồ chụp hình quay phim, chẳng ngại ngần ai. Những mái nhà theo kiểu truyền thống Trung Quốc lại càng thêm đẹp dưới tán lá ngân hạnh vàng ươm. Tới đây tụi mình xin phép kết thúc vlog 09 bằng khung cảnh mùa thu thành đô này.
Rời thành đô, tụi mình sẽ tiếp tục hành trình tại miền biên cương của Trung Hoa cổ đại, Đôn Hoàng. Hẹn gặp lại mọi người trong vlog tiếp theo nha.